Cảm ơn Rim rất nhiều về một bài trình bày tuyệt vời. Những hình ảnh minh họa thực sự rất ấn tượng. Tôi đặc biệt thích cách bạn sử dụng hình ảnh 2D và các sơ đồ đồ họa để minh họa những bất thường tim khác nhau. Đối với bác sĩ sản phụ khoa và những người đang được đào tạo, chúng ta không có mức độ chuyên sâu như bác sĩ tim mạch nhi. Chẩn đoán bệnh tim thai là rất khó, tất cả chúng ta đều thừa nhận điều đó. Trong các hệ cơ quan, bất thường tim là nhóm dễ bị bỏ sót nhất trước sinh. Chúng ta cũng biết rằng, đặc biệt với các dị tật tim nguy kịch, kết cục của trẻ tốt hơn khi chẩn đoán được trước sinh. Vì vậy, chúng ta có trách nhiệm phát hiện sớm để triển khai các thăm dò tiếp theo và tư vấn cho gia đình cùng bác sĩ tim mạch nhi. Họ là những chuyên gia về hình ảnh tim của trẻ, còn chúng ta là bác sĩ sản khoa. Vai trò của chúng ta là tìm ra chiếc kim trong đống rơm, nhận diện bất thường tim và, nếu có thể, xếp nó vào một trong khoảng 4 đến 5 nhóm dị tật tim chủ chốt, sau đó phối hợp với bác sĩ tim mạch nhi và chuyên gia di truyền trong một nhóm đa chuyên khoa. Từ đó chúng ta mới đi tiếp đến bước chẩn đoán và quản lý sâu hơn. Nhưng thách thức lớn nhất đối với bác sĩ sản khoa, kỹ thuật viên siêu âm, bác sĩ chẩn đoán hình ảnh và chuyên gia hình ảnh vẫn là nhận ra rằng có vấn đề ngay từ đầu. Các quy tắc vàng là tập hợp những mẹo rất thực hành, có thể áp dụng ngay trong sàng lọc thường quy hàng ngày. Ước gì tôi biết những quy tắc này từ 30 năm trước, khi mới bắt đầu, bởi lúc đó tôi thực sự rất lúng túng khi khảo sát tim thai. Thai đôi thai nằm ngang, một thai nằm chết, cột sống quay lên trên, rồi phải cố khảo sát tim. Phải xác định buồng nào là buồng nào, mạch nào xuất phát từ đâu, đi theo hướng nào, Doppler màu phải ra sao và PRF nên đặt bao nhiêu. Khi ấy tôi không biết, tôi chỉ vừa làm vừa học. Vì vậy, đây là một bài khoảng 30 phút với những quy tắc rất đơn giản, nhằm giúp người mới bắt đầu và người ở mức trung cấp dễ dàng hơn trong việc tìm ra bất thường tim giữa các ca sàng lọc thường ngày. Esta charla es una guía sobre cómo realizar una exploración cardíaca. Aquí encontrar algunos consejos prácticos, recomendaciones y claves para la exploración en corazón normal y anormal. Vamos a empezar. Chúng ta đều biết rằng khi mở bất kỳ giáo trình tim mạch nào sẽ có rất nhiều loại dị tật khác nhau. Để đơn giản hóa có thể chia thành bất thường tim trái, bất thường tim phải, bất thường kiểu cưỡi ngựa overreach, các khuyết vách, bất thường sắp xếp không gian và bất thường tĩnh mạch, còn những dị tật cực hiếm có thể để sau. Các dị tật cực hiếm chưa phải trọng tâm ở đây. Đây là những nhóm bất thường chính mà chúng ta sẽ bàn trong 2 ngày tới. Phân nhóm như vậy giúp tư duy dễ hơn. Nó làm mọi thứ đơn giản hơn một chút. Hướng dẫn Nishwalk sử dụng 5 mặt cắt tim cơ bản để giúp chúng ta nhận diện các nhóm bất thường này. Mục tiêu của 5 mặt cắt không phải lúc nào cũng là đưa ra chẩn đoán chính xác, mà trước hết là nhận ra đâu là bình thường và đâu là bất thường. Tức là phải nhận ra rằng ở đây có vấn đề. Bây giờ chúng ta thử xây dựng một số nguyên tắc cơ bản để đi qua quá trình đó. Việc cài đặt máy siêu âm cực kỳ quan trọng. Khi tôi mới bắt đầu, chủ yếu chỉ có 2D và Doppler màu. Khi đó Doppler màu chỉ là một nút, và nút thứ hai là Doppler xung. Ngày nay mọi thứ phức tạp hơn nhiều nhưng theo hướng tích cực. Với người mới học, số lượng nút và thiết lập có thể rất khó. Vì vậy, phần quét trực tiếp sẽ giúp giải thích các điều khiển này, còn mục tiêu của tôi là đơn giản hóa chúng.
Chúng ta bắt đầu với các quy tắc vàng. Đây là quy tắc vàng số 1. Hãy tìm động mạch trùi xuống. Gần như luôn luôn, buồng tim nằm ngay phía trước động mạch trùi xuống là nhĩ trái. Dù có bệnh lý trong lồng ngực hay trong tim, đây gần như luôn là mốc neo để bắt đầu định hướng. Đó là quy tắc vàng số 1. Quy tắc vàng số 2 là một quy ước màu. Khi mỏm tim hướng lên trên, dòng vào tim được quy ước màu đỏ và dòng ra màu xanh. Quy ước này giúp hình thành phản xạ về hướng dòng máu. Khi luôn dùng cùng một quy ước màu, bạn sẽ nhanh chóng nhận ra khi có hở van hoặc rối loạn dòng chảy. Nếu đã xác định được động mạch trùi xuống, bạn biết ngay đâu là nhĩ trái, từ đó có thể nhận ra ngay dòng hở van ba lá. Chỉ với hai quy tắc đơn giản đó, nhìn lướt qua bạn đã có thể nói đây là hở van ba lá. Tương tự, bạn có thể nhận ra dòng hở qua các van bán nguyệt của các đại động mạch bằng cùng hai nguyên tắc. Hoặc trong các tổn thương tắc nghẽn, bạn biết chính xác phải tìm dòng chảy ngược ở đâu. Ngày mai đi làm, chỉ cần nhớ hai điều, động mạch trùi xuống là mốc định hướng, và từ đó có thể nhận diện hở van ba lá. Hai quy tắc rất cơ bản. Nhìn hình này, bạn cũng có thể lập tức định hướng từ động mạch trùi xuống và nhận ra hở van ba lá. Ngay trong quý 1 cũng vậy, thấy động mạch trùi xuống, xác định thất trái, thất phải, và nhận ra dòng hở van ba lá. Trong quy tắc số 2 còn có một tiểu quy tắc nữa. Hở van ba lá là một dấu hiệu tương đối thường gặp. Nó có thể gặp ở khoảng 5% thai kỳ. Ngược lại, hở van hai lá sau khi đã định hướng nhĩ trái từ động mạch trùi xuống là hiếm. Thực tế, khi thấy hở van hai lá, gần như luôn phải nghĩ đến một bệnh lý nền, ví dụ hẹp van động mạch chủ nguy kịch, tim to hoặc các bệnh lý khác. Trong đó có bệnh cơ tim. Khi chuyển lên các đại động mạch, vẫn dùng cùng quy ước, động mạch trùi xuống xác định nhĩ trái, rồi xác định đường ra thất trái. Dòng ra bình thường theo quy ước sẽ có màu xanh. Nếu thấy một tia phụt ngược trong đường ra này, bạn có thể lập tức nghĩ đến hở van động mạch chủ. Phản xạ này hình thành vì bạn lặp lại cùng một cách khảo sát mỗi ngày. Trong ví dụ tiếp theo trên mặt cắt 3 mạch khí quản, có thể thấy dòng phụt ngược qua van động mạch phổi hướng trở lại thất phải. Đặt Doppler xung vào đó sẽ xác nhận dòng hở, vận tốc của dòng hở cao hơn dòng xuôi. Bạn nhận ra nó rất nhanh nhờ áp dụng các quy tắc vàng nói trên. Đây là quy tắc tôi thích nhất và ước gì tôi biết từ sớm. Mạch nằm sát khí quản nhất gần như luôn là cung động mạch chủ ngang. Không cần biết thai đang nằm tư thế nào hay mặt cắt 4 buồng ra sao, chỉ cần tìm khí quản, bạn có thể xác định cung động mạch chủ ngang. Nếu bạn nói không thấy khí quản, có thể dùng tĩnh mạch chủ trên làm mốc, nhưng trên thực tế gần như luôn có thể thấy khí quản. Đây là một quy tắc thực hành rất quan trọng. Trên mặt cắt 3 mạch khí quản, chỉ cần thấy khí quản, mạch sát khí quản nhất là cung động mạch chủ ngang kế, đó là ống động mạch và thân động mạch phổi. Dù thay đổi tư thế, quy tắc vẫn vậy, xác định khí quản rồi tìm cung động mạch chủ ngang ở sát bên. Đây là một mốc định hướng cực kỳ hữu ích. Bây giờ hãy ghép các quy tắc lại. Không cần cho bạn xem mặt cắt 4 buồng, tôi hỏi hình này có vấn đề gì? Đây là khí quản, ở đây có dòng đỏ và dòng xanh. Ngay lập tức, bạn phải nghi ngờ một tổn thương tắc nghẽn ở một bên tim, đặc biệt là đường ra. Bởi mạch nằm sát khí quản là cung động mạch chủ ngang. Đây là khí quản. Đây là cung động mạch chủ ngang với dòng xuôi, còn ở ống động mạch có dòng chảy ngược. Cùng nguyên tắc đó cũng áp dụng cho trường hợp thiểu sản tim trái hoặc tim phải. Bạn biết phải đến đâu để tìm dòng ngược.
Trong ví dụ này, khi thấy khí quản, bạn biết mạch kế bên là cung động mạch chủ ngang. Và khi thấy một tia phụt ngược, bạn có thể đi thẳng đến nhận định rằng có hở van động mạch phổi, ngay cả trước khi xem mặt cắt 4 buồng. Bạn chưa cần biết đầy đủ hình thái 4 buồng để có được gợi ý này. Phân tích thêm bằng thể tích stick cũng cho kết quả tương tự. Khí quản, cung động mạch chủ ngang, van động mạch phổi và dòng hở van động mạch phổi. Nhận diện sẽ trở thành gần như tức thì. Quy tắc vàng số 4 cũng khá đơn giản. Đó là sử dụng cine loop và xem lại chuyển động. Với người có kinh nghiệm, có thể nhìn ngay mốc động mạch chủ xuống nhĩ trái, xác định thất phải và van nhĩ thất phải, rồi nhận ra hở van ba lá. Nhưng trong một số tình huống, những dấu hiệu này rất khó thấy. Khi làm chậm cine loop, chúng trở nên rõ hơn. Thai này được một kỹ thuật viên siêu âm phát hiện vì thấy vận động không đồng bộ của vách liên thất. Điều đó chỉ thực sự rõ khi giảm tốc độ phát lại cine loop. Sau đó bạn sẽ nhận ra thành thất trái mỏng đi. Đây là một thai có túi thừa tim. Ở thai khác, trên mặt cắt 4 buồng sau khi định hướng từ động mạch chủ xuống và thất trái, khi làm chậm hình ảnh sẽ thấy vận động không đồng bộ, kiểu lượn sóng của vách liên thất, ở tốc độ thực rất khó nhận ra. Chỉ khi giảm tốc độ và xem lại cine loop mới thấy rõ. Ring vừa trình bày một ví dụ đẹp về dòng đảo chiều trong tĩnh mạch phổi. Khi xem cine loop chậm, bạn có thể đánh giá lượng dòng trong thì tâm thu và tâm trương. Điều này rất khó khi tim đập khoảng 160 lần trên phút. Trong thực hành thường ngày, tôi rất hay dùng chế độ chia đôi màn hình khi quét trực tiếp. Cách này cho phép nhìn song song chuyển động các buồng tim và mạch máu, từ đó đánh giá động học dòng chảy trong toàn bộ chu chuyển tim. Khi nghi thông liên thất hoặc bất thường van, kể cả van nhĩ thất hay van bán nguyệt, tôi làm chậm cine loop trên màn hình chia đôi để nhìn đồng thời cấu trúc van và Doppler màu. Như vậy có thể phân biệt van loạn sản với hở van ba lá lành tính trong quý 3. Hở van ba lá sinh lý có thể có vận tốc tới khoảng 2 mét trên giây hoặc hơn mà vẫn lành tính. Chia đôi màn hình giúp tôi nhìn cả hai loại thông tin cùng lúc chỉ trong một cái nhìn. Nhiều người nói thông liên thất phần cơ chỉ thấy được trên Doppler màu. Đúng là nếu bạn chỉ dùng Doppler màu thì bạn chỉ thấy nó bằng Doppler màu. Nhưng nếu đặt màn hình chia đôi đúng vị trí có dòng qua vách, tôi cho rằng phần lớn VSD cơ hiện nay cũng có thể thấy trên 2D. Với công nghệ hiện tại, nhiều VSD phần cơ thực sự có thể nhận diện trên 2D. Ở ví dụ còn kín đáo hơn này, Doppler màu gợi VSD phần cơ trên màn hình chia đôi và cine loop có thể xác định chính xác vị trí khuyết ở vách liên thất. Đây chỉ là một ví dụ cho thấy sức mạnh của chế độ chia đôi màn hình khi kết hợp 2D và Doppler màu. Với đường ra thất phải, điều quan trọng là hiểu rằng đánh giá chuẩn không chỉ dựa vào một ảnh, một mặt cắt hay một lát cắt trục duy nhất. Thực tế có 3 thành phần cần được khảo sát khi đánh giá đường ra thất phải. Không thể đưa đủ cả 3 thành phần vào cùng một lát cắt 2D trục duy nhất. Trên tái tạo 3D hoặc thể tích tĩnh thì có thể, nhưng trên 2D thì không. Vì vậy phải biết cách lấy từng hình cần thiết. Nhánh động mạch phổi phải thường dễ thấy hơn nhánh trái. Tôi đặt cho bạn một câu hỏi, ngày mai bạn đi làm và quét thai này. Nếu tôi hỏi, đây có phải mặt cắt 3 mạch bình thường không? Bạn có thể trả lời Simon trông khá ổn. Động mạch phổi lớn hơn động mạch chủ lớn hơn tĩnh mạch chủ trên, và dòng chảy tầng, có vẻ đạt yêu cầu. Nhưng tôi sẽ nói không, tôi chưa hài lòng với hình này. Bởi nếu nhớ lại 3 thành phần của đường ra thất phải, hình này không cho thấy van động mạch phổi. Nó cũng không cho thấy thành tự do của thất phải. Nếu thực sự muốn phát hiện hẹp van động mạch phổi, bạn phải thấy thành tự do thất phải và van động mạch phổi, sau đó mới đánh giá các nhánh động mạch phổi.
Tôi cho rằng đây là một lý do khiến chúng ta bỏ sót hẹp van động mạch phổi, một dị tật tim bẩm sinh khá thường gặp, đặc biệt khi khảo sát ở quý 3. Nếu bạn hỏi tôi có hài lòng với một lần quét từ 4 buồng lên đường ra thất phải như thế này không, tôi sẽ trả lời là có. Bởi tôi thấy thành tự do thất phải, van động mạch phổi, động mạch chủ và tĩnh mạch chủ trên. Vì vậy, khi khảo sát đường ra thất phải chủ động đưa các cấu trúc này vào hình, đặc biệt là thành tự do thất phải và van động mạch phổi. Hãy nhớ rằng đánh giá đường ra thất phải thực sự cần 3 lát các thành phần khác nhau. Một điểm rất quan trọng khác là động mạch phổi phải bắt chéo động mạch chủ. Khi quét từ 4 buồng lên mặt cắt 3 mạch khí quản, mạch lớn đầu tiên xuất hiện phải là đường ra thất trái, rồi sau đó mới đến động mạch phổi. Đây là một nguyên tắc rất đơn giản. Bạn cũng cần ghi nhớ hướng cong của động mạch phổi. Khi quét từ 4 buồng lên đường ra thất phải, độ lồi của thân động mạch phổi hướng về bên trái, kế đó là động mạch chủ và tĩnh mạch chủ trên. Cách tốt nhất để ghi nhớ hướng này là ở mỗi ca dùng màn hình chia đôi, bên trái là 4 buồng, bên phải là đường ra thất phải. Làm như vậy qua 100 ca liên tiếp, hình cong của động mạch phổi sẽ ăn sâu vào trí nhớ. Bạn sẽ tự động nhớ được hướng cong bình thường của động mạch phổi khi xuất phát từ thất phải. Chính việc nhận ra hướng cong này đã giúp chúng tôi thấy rằng khi đường cong đảo ngược, đó là một dấu hiệu gợi chuyển vị đại động mạch. Bởi khi đó động mạch phổi xuất phát từ thất trái. Chúng tôi từng công bố dấu hiệu này ở quý 2 trên 21 trường hợp TEGA liên tiếp, rồi sau đó mô tả ở quý 1 với tên gọi dễ nhớ hơn là dấu boomerang. Về bản chất đó vẫn là cùng một nguyên lý. Ngày mai với mỗi thai ở quý Y hoặc quý 2, hãy lấy 4 buồng rồi quét lên 3 mạch. Nếu hướng cong của mạch lớn bị đảo ngược so với hướng bình thường từ thất phải, hãy chú ý nếu nó không đi theo hướng bình thường, đó là một dấu hiệu bất thường. Hướng cong đảo ngược gợi ý khả năng chuyển vị đại động mạch, kể cả trong những bệnh tim phức tạp như thiểu sản tim trái kèm chuyển vị đại động mạch. Tôi không nói mọi trường hợp đều là TEGA, có thể là bất thường phức tạp khác, nhưng điểm cần nhớ là phải nghĩ đến chuyển vị đại động mạch. Tiếp theo là vận tốc dòng máu trong các mạch. Khi bắt đầu một ca hãy tự hỏi, máu đi qua tim nhanh đến mức nào? Máu qua các đại động mạch nhanh bao nhiêu? Qua các tĩnh mạch phổi nhanh bao nhiêu? Đó là nền tảng để lựa chọn thiết lập Doppler phù hợp. Trong Doppler màu, về cơ bản có 3 nhóm điều khiển chính. Đó là PRF công suất phát màu và gian màu. Thông số đầu tiên cần đặt cho mỗi lần khảo sát là PRF. Nói cách khác, khi chọn PRF bạn đang tự hỏi, máu trong buồng tim hoặc mạch này đang chảy nhanh đến mức nào? Đó là ưu tiên đầu tiên. Sau đó mới chỉnh công suất màu, giữ chỉ số cơ học và nhiệt dưới 1 rồi mới chỉnh gian. Có thể hình dung output như độ lớn của tiếng bạn hét ra, còn gian là mức khuếch đại tín hiệu dội về. Tăng gian không làm tăng năng lượng phát vào thai. Gian chỉ tác động lên tín hiệu hồi về, ngược lại phát năng lượng quá mạnh mới là điều cần tránh. Vì vậy, sau PRF, bước thứ hai là kiểm soát acoustic output. Đây là quy tắc vàng số 8. Ở quý 1 có thể bắt đầu PRF khoảng 25 đến 35, quý 2 khoảng 45 đến 65. Quý 3 khoảng 65 đến 80. Đây chỉ là các giá trị khởi đầu để định hướng, sau đó vẫn phải điều chỉnh theo tình huống. Một lý do rất thường khiến kỹ thuật viên gọi tôi vào và nói có lẽ thai bị hẹp van động mạch phổi, hẹp van động mạch chủ hay hở van 3 là vì PRF đang đặt sai. Nó có thể quá thấp hoặc quá cao. Trong thực hành, khi không lấp đầy máu trong mạch, phản xạ thường gặp nhất là tăng gian.
Đó không phải bước đúng. Nếu mạch không được lấp đầy màu hoặc màu tràn aliasing, câu hỏi đầu tiên phải là PRF đang đặt bao nhiêu? Ví dụ, kỹ thuật viên gọi tôi Simon, nhìn đường ra thất trái này, có chỗ phồng ở mức van bán nguyệt. Tôi đồng ý là có vẻ hơi phồng, đôi khi người bình thường cũng có. Tôi làm chậm Cine Loop để xem kỹ. Van động mạch chủ có mở và gần như biến mất hoàn toàn ở thì mở không? Tôi nghĩ là có, tôi xem Z-score khoảng cộng 1,8. Đúng là có mức độ giãn nhẹ, rồi tôi thấy aliasing. Lúc này bắt đầu nghi ngờ, nhưng kiểm tra lại thấy PRF chỉ đạt 48. Ở thai 32 tuần, khi tăng PRF lên 68, dòng chảy trở lại tầng rất đẹp. Một ca khác, kỹ thuật viên chỉ khí quản cũng động mạch chủ ngang và động mạch phổi, rồi nói đang thấy aliasing. PRF lúc này đã ở khoảng 80 cm trên giây. Khi đó tôi nói, đây có thể thực sự là bất thường. Bạn thấy sự khác biệt giữa hai tình huống chứ? Việc đầu tiên tôi làm khi bước vào là hỏi PRF đang được đặt bao nhiêu. Tiếp theo là tần số đầu giò. Tôi không cho rằng nên thực hiện cả một ca chỉ với một đầu giò. Làm sao biết đầu giò đó là tối ưu? Cách duy nhất để biết tần số nào cho hình tốt, nhất là thử chuyển từ đầu giò này sang đầu giò khác. Tôi cho rằng một lỗi rất hay gặp hiện nay ở các đơn vị y học bào thai là dùng đầu giò C16 cho tất cả mọi tình huống. Một đầu giò không thể phù hợp với mọi ca. Với công nghệ hiện nay, cần linh hoạt đổi đầu giò để tối ưu hình ảnh. Ví dụ cùng một thai có hai tĩnh mạch chủ trên, hình ảnh khác hẳn khi dùng đầu giò tần số thấp và khi chuyển sang đầu giò tần số cao hơn. Trong mọi ca, hãy tự hỏi, đầu giò này có thật sự là tốt nhất cho cấu trúc tôi đang muốn nhìn không? Có thể dự đoán phần nào từ BMI mẹ, hoặc nhận ra ngay khi đặt đầu giò lên bụng rằng hình ảnh còn có thể cải thiện. Phản xạ mình có thể làm hình này tốt hơn không phải luôn hiện diện. Rim cũng đã minh họa điểm này rất rõ. Kiểm tra situs là một bước bắt buộc và còn có ý nghĩa về mặt hồ sơ pháp lý. Trong mỗi lần siêu âm, nên lưu một hình chia đôi đúng như Rim nói, một bên cho thấy dạ dày, bên kia cho thấy tim cùng phía với dạ dày trong trường hợp situs bình thường. Chỉ một hình như vậy trong mỗi ca đã chứng minh rằng bạn hoặc kỹ thuật viên đã thực hiện kiểm tra situs. Về mặt pháp lý và kiểm soát chất lượng, đây là một việc rất quan trọng. Tiếp theo là quy tắc 100. Nếu vận tốc Doppler vượt 100 cm trên giây, bạn phải nghi ngờ có vấn đề. Bất kể đang đo ở động mạch rốn, đường ra thất trái, ống động mạch, các buồng tim hay đại động mạch, vận tốc từ 100 cm trên giây trở lên là một ngưỡng thực hành rất hữu ích. Trong thực tế, chúng ta không thể lúc nào cũng tra biểu đồ. Đây là dữ liệu từ một nghiên cứu gần đây về vận tốc dòng tim thai theo tuổi thai. Nghiên cứu khảo sát vận tốc qua van 2 lá, 3 lá động mạch chủ và động mạch phổi ở các tuần thai khác nhau. Nếu nhìn mốc 100 cm trên giây, vận tốc sinh lý chỉ chạm ngưỡng này rất muộn trong thai kỳ, khoảng 36 đến 39 tuần, là giai đoạn chúng ta ít thực hiện siêu âm tim thai chi tiết. Vì vậy, quy tắc 100 rất thực dụng nếu nghi tổn thương đặt cửa sổ Doppler xung. Nếu vận tốc vượt 100 cm trên giây, khả năng cao là bất thường. Hãy ghi nhớ con số này. Nhưng quy tắc này còn một phần thứ hai. Nếu thấy giãn sau hẹp, van động mạch chủ không mở hết và Doppler xung cho vận tốc khoảng 120 cm trên giây, đó là một tình huống đáng ngờ. Bạn có thể nghĩ có lẽ chỉ do đặt sai góc hay sai thiết lập. Vậy làm sao chứng minh bất thường là thật? Cách đơn giản nhất là chuyển sang động mạch phổi để so sánh. Nếu bên đó chỉ khoảng 60 cm trên giây, bằng một nửa, và phổ Doppler còn cửa sổ phổ rõ trong khi phổ qua động mạch chủ bị lấp đầy turbulent, thì một bên là dòng tầng bình thường còn bên kia là bất thường. Và nó cũng vượt ngưỡng của quy tắc 100. Hãy nhớ rằng trong thai kỳ, vận tốc ở hai đại động mạch nhìn chung tương đương nhau, không giống sau sinh. Vì vậy, ngay cả khi vận tốc đều dưới 100 cm trên giây, nếu nghi ngờ ở động mạch phổi vẫn nên so sánh với động mạch chủ.
Hãy chỉnh góc đặt cửa sổ ngay sau van động mạch chủ và so sánh. Nếu vận tốc một bên gấp đôi bên kia, đó vẫn là dấu hiệu bất thường. Do đó, ngoài ngưỡng 100, việc so sánh tương đối giữa hai đại động mạch cũng rất quan trọng. Đánh giá mặt cắt chụp ngắn là thao tác mà bác sĩ tim mạch thực hiện gần như theo phản xạ. Nhưng bác sĩ sản phụ khoa thường thấy khó. Tôi từng nhiều năm cố lấy mặt cắt chụp ngắn khi mỏm tim ở vị trí 12 giờ, xoay đầu dò đủ kiểu mà vẫn rất khó. Bạn không thể lấy được mặt cắt chụp ngắn đúng nếu cứ để mỏm tim ở các vị trí 12, 1, 2 giờ hoặc các hướng không phù hợp. Về mặt hình học, đơn giản là không thể. Cách thực hành tốt nhất là đưa mỏm tim về vị trí khoảng 3 giờ hoặc 9 giờ. Điều này rất hữu ích khi tìm VSD, bất thường van nhị thất, áp lực bán phần hoặc toàn phần và vận động không đồng bộ của vách liền thận. Hãy trượt hoặc nghiêng đầu giò cho đến khi mỏm tim ở khoảng vị trí 3 giờ. Khi đó bắt đầu quét từ mỏm tim. Đi từ mỏm lên, bạn sẽ thấy vách liên thất, rồi van ba lá và hình miệng cáo của van hai lá trên trục ngắn. Điều này đặc biệt hữu ích khi đánh giá kênh nhị thất, khi quét và xem cine loop có thể nhận ra van nhị thất chung và tình trạng mô cầu nối. Mặt cắt này giúp phân biệt áp lực bán phần với áp lực toàn phần. Ngược lại, nếu chỉ nhìn ở một tư thế có thể bỏ sót áp lực. Có những ca mặt cắt 4 buồng hoặc 3 mạch trông gần như bình thường, nhưng chụp ngắn lại cho thấy bất thường rất rõ. Làm chậm cine loop sẽ làm nổi bật những vận động nhỏ và giúp thấy rõ van nhị thất trùng. Mấu chốt vẫn là đưa mỏm tim về đúng vị trí để lấy chụp ngắn. Tương tự khi quét từ đường ra thất trái sang động mạch phổi, có thể thấy một VSD phần cơ nằm rất cao. Không phải tất cả VSD cơ đều hiện rõ trên mặt cắt 4 buồng, chúng có thể thấy tốt hơn ở đường ra thất trái hoặc đường ra thất phải, đặc biệt có những VSD chỉ bộc lộ rõ ở đường ra thất phải. Để xác nhận, hãy lấy chụp ngắn. Nhiều VSD cơ nằm ngay giữa vách trên trục ngắn, bạn sẽ thấy chúng ở gần thành trước của tim, giải thích vì sao đôi khi chỉ thấy khi quét đường ra thất phải. Trong trường hợp vách liên thất vận động không đồng bộ, dùng màn hình chia đôi ở trục ngắn và quét từ mỏm lên van nhị thất sẽ cho thấy độ dày, vách thay đổi và dòng máu đi qua vùng vách rất mỏng. Đó chính là vùng vách liên thất bất thường. Vậy làm thế nào để khảo sát phần vách ở đường ra? Tôi cho rằng bác sĩ sản khoa thường bỏ sót nhiều VSD đường ra. Chúng ta khá tốt trong phát hiện VSD cơ, rất tốt với VSD, phân nhận và phát hiện được một số VSD quanh màng. Nhưng VSD đường ra khó hơn nhiều. Có một quy tắc thực hành đơn giản để lấy mặt cắt này. Từ 4 buồng quét lên đường ra thất phải để thấy thân động mạch phổi, các nhánh động mạch phổi, tĩnh mạch chủ trên và động mạch chủ. Sau đó xoay đầu giò ở mức thất phải cho đến khi đồng thời thấy van ba lá, van động mạch phổi và hình Mercedes-Benz của van động mạch chủ. Khi đạt được mặt cắt này, bạn có thể khảo sát phần màng và phần đường ra của vách liền thất. Điều này đặc biệt quan trọng trong tứ chứng phà lết. Ở thai này có thể xác định van ba lá, thất phải và van động mạch phổi. Ngay dưới van động mạch phổi có một khuyết lớn VSD dưới van động mạch phổi. Right beneath the pulmonary valve, a subpulmonary VSD, and you can confirm with the split image with color set at red on the top, blue on the bottom. Trên màn hình chia đôi với Doppler màu, có thể thấy dòng hai chiều qua VSD, đường ra và xác nhận tổn thương. Về góc nghiêng của tim, Dream cũng đã nhấn mạnh. Theo tôi, đây là cách rất tốt để tìm áp lực bán phần toàn phần, VSD quanh màng và thông liên nhĩ lỗ tiền phát. Nếu tim nằm ở trục 3 đến 9 giờ trong ca này, tôi hầu như không thấy được dấu hiệu cần tìm.
Nhưng khi mỏm tim hướng lên 12 giờ, tôi thấy một đường van nhĩ thất gần như liên tục, mất độ lệch sinh lý của hai van, kèm khoảng trống ở vùng quanh màng và vùng lỗ tiền phát. Tôi không thể có được mức độ nghi ngờ đó ở các tư thế khác. Vì vậy, khi tìm áp sức, tôi ưu tiên mặt các tư thế này hơn. Với VSD, quan điểm cá nhân của tôi là nên khảo sát tim ở nhiều góc khác với cách bác sĩ tim mạch như thường dùng sau sinh. Trước sinh, tôi thích các hướng khoảng 2 giờ, 11 giờ, 7 giờ và 5 giờ để tìm VSD. Qua nhiều năm quét, tôi thấy cách này giúp bắt được các khuyết nhỏ hơn. Vách liên thất giống một tấm lưới chứ không phải một lỗ phẳng đơn giản. Dòng máu có thể đi xuyên qua theo nhiều hướng khác nhau, nên VSD thường nổi bật ở một số góc nghiêng nhất định. VSD lớn vẫn thấy được ở mặt cắt ngang chuẩn, nhưng với những khuyết kín đáo, các góc nghiêng khác hữu ích hơn. Với động mạch dưới đòn phải lạc chỗ cũng có một tư thế ưu tiên. Khi lấy mặt cắt 3 mạch khí quản, các hướng khoảng 11 giờ, 2 giờ, 7 giờ hoặc 5 giờ thường giúp đưa động mạch dưới đòn vào hình tốt hơn. Tuy nhiên đừng quá căng thẳng về góc, vì chế độ slow flow gần như ít phụ thuộc góc. Có khi Power Doppler không cho thấy gì, nhưng chỉ cần bật slow flow, động mạch dưới đòn lạc chỗ xuất hiện ngay. Không chỉ vậy, các động mạch ngực trong và các nhánh cổ sườn của động mạch dưới đòn cũng có thể hiện lên. Công nghệ này đặc biệt hữu ích ở quý 1. Cuối cùng là ưu tiên thang xám, tức cân bằng giữa Doppler màu và 2D. Ví dụ, kỹ thuật viên gọi tôi vì nghi thai 12 tuần có VSD trên 2D. Tôi cũng thấy có vẻ như có khuyết vách trong một quả tim còn lại hoàn toàn bình thường. Tôi kiểm tra bằng Doppler màu. Ở quý 1, tôi không thật sự thích dùng màu quá nhiều. Tôi thích Power Doppler hơn. Nếu Power vẫn không rõ, tôi chuyển sang Slow Flow. Nhưng Slow Flow đôi khi làm màu tràn qua vách và rất khó kết luận có VSD thật hay không. Nếu chỉ cần chỉnh một thông số balance, giảm từ khoảng 250 xuống 50, hình chia đôi sẽ cho thấy rõ dropout ở vách liên thất. Khi đó tôi mới xác định được thai thực sự có VSD ở 12 tuần. Nguyên tắc balance không chỉ hữu ích ở quý 1. Trong suốt thai kỳ, việc ưu tiên thang xám hơn slow flow và điều chỉnh tương tự với Power hoặc Color Doppler là một công cụ rất giá trị. Trong Handbook tìm thai, đi kèm khóa học có khoảng 20 quy tắc. Tôi đã rút gọn còn 15 trong bài này, phiên bản sau sẽ được tinh chỉnh ngắn gọn hơn nữa. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi.